Số phận của Tôn Chấn Vĩ bi thảm đến mức nào? Tại sao Vương Lâm chỉ cần một ánh mắt là có thể giết chết hắn trong tích tắc? Trong cột trụ tiên nghịch, đúng lúc lễ song tu của Lý Mục Uyển và Tôn Chấn Vĩ bắt đầu, từ sâu trong lòng đất bỗng truyền đến một áp lực chấn động trời đất. Bên trong đại điện của môn phái Vân Thiên Tông, mọi người đều tỏ ra vẻ mặt kinh hoàng. Ngay tại khoảnh khắc quan trọng này, nhưng dưới vẻ ngoài nghiêm túc của Lý Mục Uyển, lại mơ hồ lộ ra một nụ cười dịu dàng, bởi vì trong lòng cô ấy hiểu rõ, Vương Lâm đã thành công. Trong phòng bí mật, 7 viên đan dược huyền thoại bất ngờ nổ tung, một người đàn ông tóc bạc phơ lướt nhẹ hiện lên giữa không trung. Khi ánh mắt anh ta mở ra, đám mây sấm sét đỏ ở chân trời như cảm nhận được lời gọi, trong nháy mắt biến thành một lực lượng có thể phá hủy mọi thứ, lan tỏa mạnh mẽ xung quanh. Đúng vậy, người này chính là Vương Lâm. Những người trong đại điện nhận ra điều bất thường lập tức phân tán thần thạch, cố gắng khám phá bí mật dưới lòng đất, nhưng chỉ cảm thấy như đầu đập vào bức tường sắt. Một năng lượng mạnh mẽ đã đẩy họ tất cả trở lại. Trong khoảnh khắc làm tim người ta đập thình thịch, một vị sư già từng trải bỗng nhiên kêu lên bất hồn: "Có người ở nơi này kết anh!" Ngay khi lời này vừa dứt, mọi người xung quanh bản năng cho rằng phái Vân Thiên sắp đón nhận 7 năng lực nguyên anh mới, lần lượt gửi lời chúc phúc. Tuy nhiên, trưởng môn Song Kinh và Liễu Phi lại hiểu rõ trong lòng, người này quả thực không phải là người trong phái. Nơi thiêng liêng như dãy núi Vân Thiên, lại có người ngoài dám kết anh ở đây. Điều này khiến người ta không khỏi kinh ngạc. Ánh lạnh lẽo lóe lên trong mắt Liễu Phi. Hắn ta lạnh lùng nói: "Ta muốn xem ai dám làm điều như vậy. Nguyên anh của hắn ta nhất định phải có." Ngay khi lời nói vừa dứt, bóng dáng của anh ta lập tức biến mất khỏi tầm nhìn của mọi người. Cảnh tượng này đã kích thích sự tò mò của các sư sĩ Nguyên Anh từ các phái khác. Họ lần lượt rời khỏi đại điện, muốn chiêm ngưỡng hành động phi thường của phái Vân Thiên. Bỗng nhiên, một vết nứt sâu xuất hiện trên quảng trường. Một luồng khí lạnh từ vết nứt lan ra, làm cho toàn bộ quảng trường tức thì trở nên lạnh như ngày đông. Liễu Phi bước vào vết nứt, lập tức phát ra tiếng kêu hoảng sợ. Âm thanh đó không chỉ bày tỏ sự ngạc nhiên, mà còn có một loại kinh hoàng không thể diễn tả được. Các sư sĩ Nguyên Anh xung quanh nghe thấy đều thay đổi sắc mặt, họ trở nên nghiêm túc trong biểu cảm, như thể có những bí mật không thể nói ra được ẩn chứa trong vết nứt đó, cứ như là có thần ma cổ xưa đang ẩn náu bên trong, khiến người ta không dám dễ dàng tiếp cận. Tôn Chấn Vĩ và Lý Mộc Uyển bước ra khỏi đại điện, cùng nhau bước lên quảng trường. Cha của Tôn Chấn Vĩ liền nhận ra, sắc mặt lập tức thay đổi, vội vàng thấp giọng quát: "Tôn Chấn Vĩ, ngươi về chờ ta, nơi này không phải là chỗ ngươi có thể đến." Tiếng nói chưa dứt, từ sâu trong vết nứt vang lên một giọng nói lạnh lẽo như giá buốt ba mùa đông: "Kể từ khi đã đến đây, thì đừng đi nữa." Ngay khi tiếng nói này vang lên, bước chân của Tôn Chấn Vĩ chợt dừng lại, dũng khí mong manh của anh ấy hoàn toàn sụp đổ dưới giọng nói lạnh lẽo đó, bất lực ngồi phịch xuống trên tấm đá lạnh giá. Giọng nói này chính là của người mạnh mẽ bí ẩn đeo mặt nạ mà anh ấy từng gặp trước đó. Giọng nói của kẻ mạnh mẽ bí ẩn đeo mặt nạ. Đúng vào lúc mọi ánh mắt đều tập trung, một thanh niên lạnh lùng với mái tóc bạc phơ từ khe núi, hắn từ từ bay lên, ánh sao màu tím trên trán lấp lánh ánh sáng bí ẩn. Khí chất của hắn như băng ngàn năm, mãnh liệt và kiên định. Đó chính là linh hồn vừa mới thành công trong việc kết anh. Lúc này, hắn cầm chặt tóc của Liễu Phi bằng tay phải, theo dáng người của hắn từ từ bay cao lên. Sắc mặt của Liễu Phi trắng bệch đến cực điểm, bất lực lơ lửng giữa không trung, trở thành tâm điểm của ánh nhìn mọi người. Các tu sĩ Nguyên Anh xung quanh chứng kiến cảnh này đều không giấu được vẻ kinh ngạc. Liễu Phi, thủ tịch ngoại môn của môn phái Vân Thiên, một bậc thầy của giai đoạn hậu kỳ Nguyên Anh, lại dễ dàng rơi vào tay đối phương. Tại thời khắc này, mọi người đều nhận ra, dù là chính mình và người khác cùng nhau ra tay, e rằng cũng khó có thể thay đổi tình hình, thậm chí có thể tự mình tìm đến cái chết. Sức mạnh của Vương Lâm đã vượt xa sức tưởng tượng của tất cả tu sĩ có mặt. Trong đôi mắt lạnh lẽo của Vương Lâm lóe lên một tia dịu dàng, hắn nhẹ giọng gọi: "Đưa tay ra." Lý Mục Uyển mỉm cười, bước đi vững chãi về phía hắn. Trên đường đi, các tu sĩ Nguyên Anh đứng xem, lần lượt tỏ ra nụ cười giả tạo, nghiêng người nhường đường, không ai dám có bất kỳ hành động lệch lạc nào. Chỉ có cha của Tôn Chấn Vĩ, khuôn mặt của hắn ta tỏ ra vô cùng ngượng ngùng. Trong lòng Lý Mục Uyển tràn đầy niềm vui, cô ta hiểu rõ, những người tu luyện Quan Inh trước đây, bên ngoài đều nở nụ cười đón tiếp anh ta, nhưng thực tế lại kiêu ngạo trong lòng. Nhưng hôm nay trong ánh mắt của họ lại lộ ra một loại sự e ngại khó có thể nhận ra. Tất cả những thay đổi này đều bởi vì Vương Lâm. Lý Mục Uyển đi đến bên cạnh Vương Lâm, ánh mắt của Vương Lâm chuyển hướng về phía Tôn Chấn Vĩ, chỉ nhẹ nhàng nói một từ. Theo sự nhận thức của Vương Lâm, như một thanh kiếm sắc bén hướng về Tôn Chấn Vĩ. Ngay lập tức Tôn Chấn Vĩ liền mất hết tập trung, bất lực ngã xuống đất. Cha anh ta vội vàng nhảy ra khỏi đám đông, lấy ra dược phẩm từ vỏ cây để cố gắng cứu con trai, nhưng mọi nỗ lực dường như đều vô ích. Lúc này, Lưu Phỉ cuối cùng cũng lấy lại tinh thần, giọng nói trầm thấp, mang theo một chút bất đắc dĩ và tức giận: "Muốn giết thì giết, sao phải làm nhục lão phu?" Vương Lâm coi như không thấy tiếng la hét của Lưu Phỉ, rồi lại bình tĩnh nói với cha của Tôn Chấn Vĩ: "Chuyện hôm nay là mối thù cá nhân giữa Vương Mỗ và người này. Nếu các người quyết tâm muốn can thiệp, đừng trách Vương Mỗ tàn nhẫn." Sau khi nghe xong, cha của Tôn Chấn Vĩ bỗng nhiên cười điên cuồng một tiếng, tự tin đầy mình với cấp độ tu luyện của Nguyên Anh trung kỳ, điều khiển phim kiếm như sao băng lao về phía Vương Lâm. Vương Lâm không chút biểu cảm, ánh mắt yên bình như hồ sâu. Khi cuộc tấn công của cha của Tôn Chấn Vĩ đến gần, Vương Lâm phát huy tối đa linh cảm, bùng nổ như cơn bão, một lực lượng vô hình phản công trong nháy mắt. Cha của Tôn Chấn Vĩ lập tức phun máu tươi, biểu cảm đau đớn, đôi mắt nhanh chóng mất đi sự tập trung. Cuộc sống kết thúc theo đó. Âm thanh nguyên bản của anh ta khi muốn trốn thoát bị một chiếc gương đồng cổ mà Vương Lâm gửi đi phát ra ánh sáng xanh màu lục bị giam cầm, không nơi nào để chạy trốn. Sau đó,
Vương Lâm bình tĩnh xóa bỏ dấu ấn thần thức trên linh hồn bản nguyên của cha Tôn Chấn Vĩ và ném nó cho Lý Mục Uyển, nói một cách nhẹ nhàng, mang đi luyện đan. Lý Mục Uyển nhận lấy linh hồn bản nguyên, ánh mắt lấp lánh niềm hứng khởi, nói một cách ngọt ngào, chắc chắn có thể luyện ra một viên đan dược cao cấp. Những linh hồn bản nguyên và tu sĩ có mặt chứng kiến cảnh này, trong lòng vừa kinh ngạc vừa e ngại, không ngờ Vương Lâm lại mạnh mẽ đến mức này. Tiếp theo, Vương Lâm ôm lấy eo Lý Mục Uyển, hành động nhanh như chớp, chỉ vào một vị trưởng lão gần nhất của Vân Thiên Tông. Những vị trưởng lão này chưa kịp phản ứng, đã bị Vương Lâm trực tiếp cướp đi linh hồn bản nguyên. Sau đó, ánh mắt anh ta khóa chặt vào một vị trưởng lão khác. Chứng kiến cảnh này, những vị trưởng lão còn lại của Vân Thiên Tông lần lượt gầm lên, ném ra các loại bảo vật và phát động cuộc tấn công mãnh liệt. Họ không chỉ đang bảo vệ thể diện của mình, mà còn vì biết rằng tổ tiên của họ sắp đến, hy vọng nhờ đó có thể khiến Vương Lâm phải trả giá. Tuy nhiên, ngay lúc này, tại nơi Vân Thiên Tông đứng, bỗng nhiên phát ra 5 tia sáng mạnh mẽ từ thần thạch, giống như 5 ngôi sao băng lao thẳng vào quảng trường đại điện. Nhưng hành động của Vương Lâm còn nhanh hơn, chỉ trong chốc lát, anh ta đã lại đánh bại 3 vị trưởng lão, lấy đi nguyên anh của họ và giao cho Lý Mộc Uyển. Bây giờ, trong số 9 người tu luyện nguyên anh của Vân Thiên Tông, ngoại trừ Liễu Phi đã gần như hấp hối, chỉ còn lại 4 người sống sót. Vương Lâm không hành động thêm nữa, chỉ ngẩng đầu nhìn về phía 5 người kia. Những tổ sư Vân Thiên Tông mặc áo mây hồng, một trong những tổ sư chứng kiến môn đồ bị giết thảm, nổi giận dữ, vung tay liền thả ra một đàn côn trùng nhỏ màu đen. Những sinh vật nhỏ này tụ lại thành một đám mây đen kịt, như đêm tối bất ngờ giáng xuống, bao phủ cả quảng trường. Những người tu luyện nguyên anh của các tông phái khác nhìn thấy liền biết, đây chính là bảo vật của Vân Thiên Tông đã giấu kín hàng trăm năm, con trùng mực tím. Những con côn trùng bay này được gọi là con trùng mực tím, không chỉ vỏ ngoài cứng cáp vô cùng, mà còn toàn thân phát ra độc tố mạnh mẽ. Bất kỳ ai tiếp cận, chỉ cần chúng tiếp xúc gần như sẽ bị cắn đến nỗi không còn một mảnh xương. Đối mặt với mối đe dọa bất ngờ này, Vương Lâm không hề hoảng loạn, cô nhanh chóng đặt Liễu Phi sang một bên, sau đó lấy ra một tấm bảo gương, bảo vệ mình và Lý Mục Uyển bằng cách bao quanh họ lại. Cùng lúc đó, thần thạch của cô như thác nước đổ về phía Trầm Bách Liang. Dù người mạnh của nguyên anh thất nặc này đã trải nghiệm rộng lớn, nhưng dưới sự tấn công của thần thạch tĩnh lặng của Vương Lâm, cũng chỉ có thể vừa đủ thở ra một hơi nguyên anh, nỗ lực tạo ra một khe hở không gian, cố gắng nuốt chửng lượng thần thạch mạnh mẽ này. Sau trận chiến, 5 tổ sư của Vân Thiên Tông đều có vẻ mặt hoảng hốt, mồ hôi lạnh trên trán Trầm Bách Liang càng làm rõ sự hoảng sợ của hắn. Đám mây đen cô ấy kiểm soát tiếp tục lao về phía Vương Lâm và Lý Mục Uyển, nhưng Trầm Bách Liang không bao giờ nghĩ tới, Vương Lâm lại có thể trong nháy mắt triệu hồi thần thạch tĩnh lặng trở lại, với một cái vẫy tay, lại như một tấm lưới khổng lồ, dễ dàng bắt gọn những con côn trùng mực tím lao tới, cùng với những con mực tím biến thành tro bụi. Sắc mặt của Trầm Bách Lương trắng bệch như giấy, anh ta nhìn Vương Lâm một cách không thể tin được. Trầm Sinh hỏi, ngài rốt cuộc là vị thần thánh nào vậy? Chẳng lẽ chỉ vì một người luyện đan sư lại huy động một lực lượng lớn như vậy? Ông ta rốt cuộc có ý đồ gì sâu xa? Vương Lâm trả lời một cách bình tĩnh, ta muốn có toàn bộ Vân Lam Tông.